Ngày 16 tháng 6 năm 2022 thêm 774 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 16 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 774 ca mắc mới tại 44 tỉnh, thành, giảm gần 100 ca so với hôm qua. Trong ngày có gần 9.000 ca khỏi, gấp 12 lần số mắc mới, trong ngày không có F0 tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 15 tháng 6 đến 16 giờ ngày 16 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 774 ca nhiễm mới đều ở trong nước, giảm 92 ca so với ngày trước đó. Tại 44 tỉnh, thành phố có 635 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 145, Đà Nẵng 48, Nghệ An 45, Bắc Ninh 42, Vĩnh Phúc 36, Thành phố Hồ Chí Minh 31, Lào Cai 30, Phú Thọ 28, Quảng Ninh 27, Yên Bái 27, Bắc Cạn 20, Nam Định 20, Hải Phòng 20, Hà Nam 19, Tuyên Quang 18, Thái Nguyên 18, Quảng Bình 18, Hưng Yên 16, Thái Bình 16, Ninh Bình 14, Sơn La 14, Quảng Trị 13, Hải Dương 13, Hà Giang 11, Lai Châu 10, Hòa Bình 10, Lạng Sơn 8, Bà Rịa Vũng Tàu 8, Thanh Hóa 7, Cao Bằng 6, Lâm Đồng 6, Bắc Giang 5, Điện Biên 5, Khánh Hòa 3, Gia Lai 3, Bến Tre 3, Phú Yên 2, Bình Dương 2, Đồng Tháp 2, Bình Thuận 1, Bình Định 1, Bình Phước 1, Quảng Nam 1, An Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hải Phòng trừ 103, Quảng Bình trừ 14, Phú Thọ trừ 12. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Vĩnh Phúc cộng 22, Đà Nẵng cộng 15, Hà Giang cộng 11. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 764 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.734.925 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.383 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.727.159 ca, trong đó có 9.580.288 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.603.518, Thành phố Hồ Chí Minh 609.751, Nghệ An 485.180, Bắc Giang 387.648, Bình Dương 383.794. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 8.835 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.583.105 ca thở oxy qua mặt nạ, 36 ca thở oxy dòng cao SFNC, 2 ca thở máy không xâm lấn, 0 ca thở máy xâm lấn, 3 ca ECMO, 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 15 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 16 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.083 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 15 tháng 6 có 480.686 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 224.618.268 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 201.565.489 liều, mũi 1 là 71.488.085 liều, mũi 2 là 68.825.867 liều, mũi 3 là 1.507.422 liều, mũi bổ sung là 15.024.928 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 43.251.900 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 1.467.287 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.510.814 liều, mũi 1 là 8.952.753 liều, mũi 2 là 8.558.061 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 5.541.965 liều, mũi 1 là 4.834.559 liều, mũi 2 là 707.406 liều.